ở mức thuế đối ứng là 20%. Con số 20% này nếu như mà so với bản thân của Việt Nam thì các doanh nghiệp có thể là bị thiệt hại nặng nề. Tuy nhiên, để tránh được các mức thuế đối ứng 25% hay là 40% như các quốc gia láng giềng thì cái con số 20% này được xem như là khá hợp lý và có khả năng cạnh tranh hơn so với các nước khác. Bên cạnh đó thì tổng giá trị nhập khẩu của 14 nước này trong năm 2024 là 465 tỷ đô, chiếm một cái tỷ trọng lớn trong thị trường của Mỹ. Nếu như mà việc áp thuế nhập khẩu đối ứng đối với các nước này ở mức cao từ 30 cho tới 40% thì có thể